Thì trước khi chúng ta tìm hiểu cái cách bấm một cái sợi cáp á, thì chúng ta sẽ phải tìm hiểu hai cái loại cáp trước cái đã. Đó chính là cáp thẳng hay còn gọi là cáp trace rule, và một cái sợi cáp thứ hai gọi là cáp chéo hay còn gọi là cáp crossover. Thì để phân biệt giữa hai cái loại cáp này á, thì lúc này chúng ta lại phải tiếp tục tìm hiểu hai cái chuẩn đầu cáp trước cái đã. Thì cơ bản chúng ta sẽ có hai chuẩn đầu cáp như thế này, gọi là T568A và T568B, chỉ có hai chuẩn đầu cáp như thế này thôi. Hay gọi tắt là chuẩn A và chuẩn B. Thì đối với chuẩn T568A thì người ta quy ước là thứ tự màu sắc của các sợi dây sẽ lần lượt như thế này. Tổng cộng là chúng ta sẽ có 8 sợi dây nhỏ như thế này. Và đánh số thứ tự là sợi 1 cho đến 8 ha. Thì nếu mà đối với chuẩn T568A thì thứ tự màu sắc của các sợi dây cáp lần lượt là xanh lá sọc sữa, rồi xanh lá, màu cam sọc sữa, rồi màu xanh dương sọc sữa, màu cam, màu nâu sọc sữa, rồi sau đó màu nâu. Thì nếu mà nó tuân theo cái thứ tự màu sắc như thế này thì chúng ta có một cái sợi cáp thì nó tuân theo một cái chuẩn gọi là T568A. Còn nếu mà thứ tự màu sắc của các sợi dây như thế này thì nó sẽ tuân theo chuẩn T568B. Thì nó cũng giống như là chuẩn T568A thôi, chỉ khác có một điều là đối với sợi 1, sợi 2 á, sợi 1 và sợi 2 trong chuẩn A thì lúc này nó sẽ nằm ở vị trí 3 và 6. Còn đối với sợi 3 và sợi 6 trong chuẩn A á, thì nó sẽ rơi vào sợi 1 và sợi 2 trong chuẩn B. Thì nói chung nếu mà một cái đầu cáp mà chúng ta bấm theo chuẩn T568A và đầu còn lại bấm theo chuẩn ngược lại T568B thì lúc này chúng ta sẽ được một sợi cáp chéo crossover. Và ngược lại, nếu cả hai bên đều bấm theo chuẩn T568B, bên đây cũng bấm theo chuẩn T568B thì chúng ta sẽ được một sợi cáp thẳng trace rule như thế này. Vấn đề còn lại là trong những tình huống nào thì chúng ta sẽ sử dụng cáp thẳng trace rule, và trong những tình huống nào thì chúng ta sử dụng cáp chéo crossover. Ở đây nó sẽ liệt kê chúng ta những cái tình huống mà lúc đó chúng ta sẽ phải sử dụng cáp thẳng để kết nối các thiết bị lại với nhau. Chẳng hạn để kết nối giữa switch với router thì chúng ta sử dụng cáp thẳng, giữa switch với PC cũng cáp thẳng, giữa switch với server, giữa hub với PC, giữa hub với server, thì tất cả những cái tình huống này chúng ta đều phải sử dụng cáp thẳng trace rule hết. Và ngược lại ở đây thì trong những cái tình huống sau đây chúng ta bắt buộc phải sử dụng cáp chéo crossover, chẳng hạn như là giữa switch với switch, giữa switch với hub, giữa hub với hub, giữa router với router, giữa router với PC và giữa PC với PC. Thì có rất nhiều tình huống như thế này, thì làm sao mà chúng ta nhớ được hết tất cả các tình huống này? Thì ở đây chúng ta có một cái mẹo để giúp mọi người nhớ dễ hơn khi nào sử dụng cáp thẳng, khi nào sử dụng cáp chéo. Một cách đơn giản thì chúng ta sẽ chia tất cả các thiết bị này thành hai nhóm. Nhóm 1 thì chúng ta sẽ nhớ là chỉ có hai thiết bị thôi, một là switch, hai là hub. Nhóm 2 thì bao gồm tất cả thiết bị còn lại, chẳng hạn như là router, PC, server, và firewall thì cũng được xếp vào nhóm thứ hai. Chẳng hạn sau này chúng ta có thêm IP camera thì chúng ta cũng xếp nó vào nhóm thứ hai. Thì như chúng ta có thể nhận ra thấy là các thiết bị giữa hai nhóm mà kết nối với nhau thì chúng ta sử dụng cáp thẳng trace rule. Còn các thiết bị mà trong cùng nhóm, chẳng hạn như là switch đấu nối với switch nè, switch đấu nối với hub nè, hub đấu nối với hub nè, tương tự như ba tình huống đầu tiên ở phía bên đây, thì lúc này chúng ta sử dụng cáp chéo. Và hoặc những cái thiết bị thuộc cùng nhóm 2 mà kết nối với nhau, chẳng hạn router kết nối với router, router kết nối với PC, hoặc là PC kết nối với PC, thì lúc này là những tình huống này đều là sử dụng cáp chéo crossover. Tuy nhiên hiện nay các thiết bị được sản xuất sau này nó hỗ trợ một tính năng gọi là Auto MDX, thì lúc này cho dù router hoặc là switch nhóm 1, nhóm 2 gì khi kết nối với nhau thì cáp thẳng cáp chéo đều được hết luôn. Thì giữa hai cái loại cáp thẳng và cáp chéo thì thông thường người ta sẽ bấm cáp thẳng nhiều hơn, bởi vì bấm sợi cáp này nó sẽ dễ hơn so với bấm một cái sợi cáp chéo. Vậy là nói tóm lại thì các thiết bị hiện đại sau này thì nó không còn nhất thiết phải sử dụng đúng loại cáp thẳng hay là cáp chéo nữa, nó sẽ có cái cơ chế tự động chuyển mạch giữa các chân tín hiệu.